Sự bất hiếu của Nubahe đã khiến mẹ anh bật khóc. Zainab đang sống ở vùng núi hẻo lánh. Cô gặp một người tốt bụng giúp mình mang nước. Chúng ta tiếp tục theo dõi cuộc sống của họ thế nào nhé. Nubahe tức giận nói với mẹ trong xe, bây giờ con không làm gì cả, chỉ nhất quyết phải tìm được Zainab. Mẹ nói, đừng tìm họ nữa, hãy để họ sống yên ổn. Và cũng đừng nghĩ đến việc tìm bạn gái mới nữa. Người con trai nói, từ bây giờ mẹ đừng nhắc gì đến cô dâu mới của con nữa. Đó là nỗi nhục của con. Đợi đến khi con tìm thấy Zainab, mẹ xem con xử lý cô ấy như thế nào. Mẹ nói, con xử lý cô ấy, thế còn các con của con thì sao? Con nuôi nổi không? Đừng trông chờ vào mẹ đã già rồi. Người con trai nói, con lấy vợ thì đã sao? Cô ấy có quyền gì cản? Mẹ nói, đừng làm điều thất đức nữa. Zainab cô ấy không có lỗi, mẹ cũng không muốn các cháu gái của mình sống khổ. Bất cứ đứa trẻ nào phải rời xa mẹ đều đáng thương. Người con trai nói, con không quan tâm, đợi đến khi con tìm được cô ấy, con sẽ ném cái lều của cô ấy xuống sông để nước cuốn trôi đi. Mẹ nói, con dâu của mẹ không sai, là con sai trước. Người con trai tiếp, bây giờ con không làm gì hết, chỉ định đi tìm cô ấy. Mẹ nói, mẹ nuôi con lớn như vậy mà con lại sống như thế này sao? Người con trai nói, anh trai của cô ấy trói con lại, mẹ cũng chẳng bênh vực con. Mẹ hỏi, con muốn mẹ làm gì? Người con trai đáp, ít nhất mẹ cũng nên thể hiện lập trường chứ, cầm gậy đánh họ chẳng hạn. Mẹ nói, thật là vô lý. Bây giờ Nubahe đã dừng xe trước cửa nhà. Anh ta nói, hôm nay tôi chỉ còn lại một mình, tất cả là tại mẹ. Mẹ nói, vậy thì con đi tìm cô dâu của con đi, xem ai còn muốn sống với con nữa. Con cứ đi mà sống với người đó, dù sao mẹ cũng đã già, không thể quản nổi con nữa. Hai người vào trong lều ngồi xuống. Người mẹ nói chuyện nghiêm túc với con trai, gỡ rối những chuyện đã xảy ra gần đây. Hy vọng con mình có thể thay đổi tính cách, trở lại với cuộc sống bình thường như trước đây. Người con trai nói, con sẽ không ở lại nhà để chăn dê. Con cũng không sống cùng mẹ đâu. Nhưng có một điều mẹ yên tâm, con nhất định sẽ ném cái lều của Zainab xuống sông, để cô ta không có chỗ ở. Mẹ xem, con tìm ra cô ấy trong vòng nửa tháng không? Cho dù phải lật tung hết ngọn núi này lên, con cũng phải tìm ra cô ta. Mẹ nói, con chừng cảnh sát bắt con đi đấy. Lúc đó mấy người anh trai của cô ấy sẽ đánh con một trận, xem con có xấu hổ không. Người con trai đập tay xuống đất, chỉ tay vào mẹ và nói, mẹ đừng có cổ vũ người khác và coi thường con. Cứ đợi mà xem. Hai mẹ con tiếp tục tranh cãi. Trong suốt quá trình đó, Nubahe không có chút gì hối hận. Người mẹ thì cứ kiên trì khuyên nhủ, mong anh ta và Zainab có thể giảng hòa. Lúc quá kích động, người con trai còn đuổi mẹ ra ngoài. Người mẹ bật khóc ngay lập tức. Bà nói, việc khiến mẹ hối hận nhất trong đời chính là đã nuôi dưỡng ra đứa con bất hiếu như con. Đến lúc mẹ chết, mắt mẹ cũng không thể nhắm lại được. Người con trai nói, mẹ muốn đi thì đi ngay đi, đừng ở đây làm phiền con. Mẹ không nuôi con có khi lại tốt hơn, ít nhất con không khổ sở như bây giờ. Nubahe cứ mãi đổ lỗi cho mẹ về những bất hạnh của mình. Sự bất hiếu của con trai gần như khiến mẹ suy sụp tinh thần. Bà bật khóc nức nở. Điều khiến bà đau lòng nhất là khi thấy mình khóc, con trai không những không an ủi mẹ mà ra ngoài còn tiếp tục buông lời cay độc. Thái độ ích kỷ hung hăng của anh ta khi đập vào tấm thảm khiến người ta chỉ muốn qua màn hình mà tát cho anh ta một trận. Trung Quốc có một câu, dạy con không nghiêm, con cái bất hiếu. Thật lòng hy vọng những người như Nubahe chỉ là số ít ngoại lệ. Mẹ nói, mẹ xin con, đừng sống như thế này nữa, mẹ cũng chẳng còn sức mà chịu đựng được bao lâu nữa. Người con trai đáp, mẹ đi đi, ra mà cho ong uống nước, đừng nói nhảm bên cạnh con nữa, con không muốn nghe mẹ nói gì cả. Chúng ta hãy cùng quay lại với Zainab đáng thương. Lúc này Zenda vừa mới tan học về nhà. Ở vùng núi yên tĩnh này, ngoài vài tiếng chim hót hiếm hoi, không còn âm thanh nào khác.
Zainab và 4 đứa con của cô đang sống ở đây, có vẻ như đang tận hưởng chút bình yên hiếm hoi. Nước trong nhà đã hết, Zainab định dắt đứa con thứ hai đi lấy nước. Cô dặn Zenda, con ở nhà trông em nhé, mẹ và chị đi lấy nước về. Nói xong, cô dẫn hai con gái đi xuống núi. Dãy núi Zagros nằm ở phía tây nam Iran. Vì là một hệ thống núi phức tạp và trải dài, nên mỗi ngọn núi lại có độ cao và chiều rộng khác nhau, nên không thể ước lượng chính xác diện tích bao phủ. Nghe nói vùng núi này có thể lên tới hàng trăm nghìn km vuông. Trong khung hình, những dãy núi này trông rất giống nhau. Nếu bạn không quen thuộc với địa hình nơi đây, rất dễ bị lạc đường. Đặc biệt là vào mùa ít cây xanh, đã từng có trẻ trồng dê bị lạc khi chăn dê qua núi. Nhưng may mắn thay, Zainab đã sống ở đây từ nhỏ nên rất quen thuộc với địa hình. Họ vẫy tay gọi nhờ một chiếc xe bán tải đi qua ngang. Tài xế xe bán tải hỏi, mùa này các cô làm gì ở dãy núi hoang vu này? Zainab trả lời, chúng tôi vừa chuyển đến đây nhưng không tìm được nguồn nước. Một cậu bé nói, tôi cũng không rõ nguồn nước gần nhất ở đâu, nhưng nếu chị muốn, tôi có thể tiện đường đưa chị về nhà tôi lấy nước. Zainab nói, thật sự được sao? Cảm ơn cậu nhiều lắm. Cậu bé tốt bụng để họ ngồi lên thùng xe phía sau. Cậu bé tên là Yam, năm nay 15 tuổi, sống bằng việc bơm gas thuê cho người khác. Thực ra, phần lớn dân du mục ở đây vẫn còn rất thật thà. Yam nhiệt tình giúp Zainab bê bình nước lên. Cậu kể với mẹ, Mina, về việc tình cờ gặp Zainab. Mina là một người phụ nữ rất hiếu khách. Bà cũng rất vui khi thấy con trai mình biết giúp đỡ người khác. Nhà của Yam rất đẹp. Người dân trong làng này hầu hết đã định cư ổn định. Mina bước đến hỏi Zainab, chồng cô đâu rồi? Sao không thấy anh ấy đến lấy nước giúp? Zainab trả lời, chồng tôi đã cưới người vợ khác nên giờ chúng tôi đã ly thân. Mina lại hỏi, vậy giờ cô sống ở đâu? Zainab nói, tôi sống trong núi. Bà có thể cho tôi một ít bánh mì để mang về cho mấy đứa nhỏ không? Mina hào phóng bảo cô đợi một lát rồi vào trong nhà. Bà lấy ra một túi lớn bánh naan kavash tự làm, đưa cho cô. Hai người phụ nữ tiếp tục trò chuyện. Mina cũng từng trải qua những ngày tháng khốn khó, nên bà rất đồng cảm với Zainab. Bà dặn Yam đưa người phụ nữ đáng thương này về lại núi và giúp cô bê nước vào nhà. Mina cũng tự tay bê một thùng nước lên xe. Phải nói rằng, bất kể quá khứ thế nào, ít nhất hôm nay, Zainab đã rất may mắn, bởi cô đã gặp được một gia đình tử tế và ấm áp. Bây giờ trên núi chỉ còn lác đác vài hộ dân. Đa số người đã quay về sống trong làng. Yam dừng xe lại. Theo lời dặn của mẹ, cậu giúp mang nước đến tận nhà cho Zainab.
hai cô con gái chạy ra đón mẹ khi thấy bà trở về. Về đến nhà, Zainab lấy ra tờ tiền giấy duy nhất được quấn trong khăn, đưa cho Yam để cảm ơn. Yam vui vẻ nhận lấy, nhưng lại đưa tờ tiền cho đứa em trai út của mình. Cậu bé ấy rất tốt bụng. Cậu nói, mẹ tôi thường kể cho tôi nghe về những ngày khó khăn trước kia. Tôi là người Bakhtiari, tôi hiểu phụ nữ trong dân tộc mình vất vả như thế nào. Yam thân thiện nói với Zainab, khi nào rảnh, chị có thể đến làng tôi chơi. Dạo này thời tiết sẽ ngày càng lạnh hơn. Nếu cần giúp đỡ gì, cứ đến tìm tôi trong làng. Mẹ tôi cũng rất hiếu khách. Zainab đáp, cảm ơn cậu. Làm ơn, nếu có người đàn ông nào đến hỏi có thấy một người phụ nữ dắt theo 4 đứa trẻ hay không, xin cậu đừng nói đã gặp chúng tôi. Yam trả lời, được rồi, chị bảo trọng nhé. Cậu quay lưng định đi thì Zainab mời ở lại uống ly trà, nhưng Yam từ chối. Zainab cùng các con trở lại lều. Cô cho đứa con út bú sữa. Trời sẽ lạnh hơn trong vài ngày tới, cô biết điều đó. May mà mấy hôm trước, các anh của cô đã cẩn thận mua cho bọn trẻ vài bộ quần áo mùa đông, nên tạm thời cũng chống chọi được. Cô lục trong túi ni lông rắn lấy ra bình nước, định rót cho bọn trẻ uống. Lúc này, tâm trí cô như cuốn phim chiếu lại từng đoạn ký ức, những mảnh vụn về cuộc hôn nhân với người chồng cũ. Từ ngày cưới đến nay, giữa cô và Nurbak không có nhiều tình cảm, nhưng họ đã lần lượt có với nhau 4 đứa con. Với cô lúc này, điều đó giống như một trò đùa cay nghiệt. Họ kết hôn do cha mẹ sắp đặt. Các anh cô từng biết rõ tính cách của anh ta nên đã phản đối, nhưng vì vài lý do đặc biệt nào đó, cuối cùng hai người vẫn lấy nhau. Và rồi dẫn đến tình cảnh đau lòng như bây giờ. Các cô con gái đang ăn những chiếc bánh naan mà Mina đã cho. Không thể phủ nhận, chúng đều rất ngoan. Sau khi no bụng, Zainab tranh thủ lúc trời còn sáng, bảo Yanda mang sách ra đọc cho các em nghe. Cô từng nghe người ta nói, học tập có thể thay đổi số phận. Cô hy vọng các con gái mình cũng sẽ lớn lên trong không khí học tập, được nuôi dưỡng bằng tri thức. Mấy cô bé thay nhau trông em, nhặt củi, làm những việc trong khả năng. Trời dần tối, Zainab vội nhóm lửa sưởi ấm cho bọn trẻ. Từ sau lần bị bố bắt đi, Yanda mang nỗi ám ảnh trong lòng, lại hỏi mẹ với vẻ lo lắng. Mẹ ơi, bố có tìm được chúng ta không? Mẹ cô trấn an, đừng lo, nó không biết chúng ta ở đâu đâu. Ba cô con bé kiên nhẫn nhóm đá vào cành cây,
để hái xuống những quả dại còn sót lại. Chúng đem quả về cho mẹ. Zainab nướng những quả tươi ấy trên than hồng. Đó sẽ là món ăn thêm cho bữa tối hôm nay. Zainab cùng các con gái tạm thời sống một cuộc sống tưởng như yên bình giữa dãy núi tĩnh lặng. Nhưng đây chỉ mới là khởi đầu. Phía trước họ còn rất nhiều thử thách đang chờ đợi. Chỉ mong cuộc sống sẽ đối xử dịu dàng hơn với bốn mẹ con.